Một công cụ AI mà giúp bạn có thể nói bất kỳ ngôn ngữ nào và các bạn hãy xem thử nhé. Your video has a great chance of trending and you definitely won't run out of good ideas for making videos. If you know about this tool from TikTok, make sure to watch until the end and apply it right away. First, open TikTok and search for the keyword create search insight. When the results come up, you'll see the view button. If you're looking for video topics that have the potential to... Ok, và công cụ này sẽ giúp cho bạn có thể nói được tiếng Anh và rất nhiều ngôn ngữ khác trên toàn cầu. Và cách làm thì các bạn hãy quan sát nhé, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để thực hiện. Công cụ này có tên là HeyGen và các bạn sẽ tiến hành thao tác như sau. Đầu tiên các bạn sẽ tiến hành ấn nút là tạo video nhé, và chúng ta sẽ có hai phần. Nếu như các bạn muốn dịch một cái video từ cái ngôn ngữ tiếng Việt ra nhiều ngôn ngữ khác, có thể là tiếng Anh, tiếng Trung hoặc là bất kỳ cái tiếng nào đấy, thì các bạn sẽ chọn vào cho mình là Video Translation và các bạn sẽ click vào đây giúp mình nhé. Bước tiếp theo thì các bạn sẽ chuẩn bị cái video gốc và chúng ta sẽ tiến hành tải cái file video gốc của chúng ta lên. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là tải cái file video gốc của bạn rồi thì các bạn sẽ ấn vào nút là Create New Translation giúp mình nhé. Và ở đây thì các bạn sẽ chọn vào đầu tiên là cái Original. Thì các bạn, đây là cái ngôn ngữ gốc thì các bạn sẽ chọn là tiếng Việt nhé. Ở đây thì mình sẽ chọn là Việt Nam này. Cái ngôn ngữ các bạn muốn dịch thì các bạn sẽ click vào đây. Và ở đây có rất nhiều ngôn ngữ nhé. Nhưng mà ở đây thì mình sẽ dịch sang phiên bản tiếng Anh. Thế nên là mình sẽ nhập vào English. Ở cái phần mà Number of Speaker thì các bạn sẽ để nguyên giúp mình, không có đụng chạm vào đây. Brand Voice thì các bạn cũng để nguyên luôn. Chúng ta không đụng chạm vào hai cái ô này. Đấy, hai ô này chúng ta không đụng chạm nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có các cái lựa chọn như sau. Đầu tiên là phần Translate. Tức là cái này là cái mục số 2 này, các bạn không có click vào giúp mình nhé. Chỉ click vào cho mình là ở phần là cải thiện giọng nói này. Đó, và sử dụng thông số của video gốc. Các bạn sẽ click vào hai cái này giúp mình nhé. Và cuối cùng thì các bạn chỉ cần ấn nút Submit. Và sau khi các bạn đã tiến hành gửi Submit xong thì các bạn sẽ đợi đâu đấy, thường tùy vào cái độ dài video của bạn dài hay ngắn. Nếu như video của bạn từ 1 đến 2 phút thì nó sẽ mất khoảng 10 cho đến 25 phút là nó sẽ dịch xong cho chúng ta. Còn nếu video dài hơn thì nó sẽ mất thời gian lâu hơn nha các bạn. Và các bạn chỉ cần đợi nó pending, nó gửi như thế này. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là tạo xong rồi thì các bạn sẽ vào và nó sẽ xuất hiện cái kết quả như thế này cho chúng ta. Và các bạn click vào để nghiệm thu kết quả nhé. A text-to-speech tool, and importantly, that voice sounds like the voice of individuals. 90 to 95%. 90 to 95%. Và trong cái trường hợp mà các bạn muốn kèm một cái phụ đề thì các bạn có thể bật cái phần caption lên giúp mình, bật on lên ở đây. Đó, thì nó sẽ bật cái phụ đề cho chúng ta lên. Và các bạn chỉ cần làm một bước đơn giản thôi. Và cuối cùng sau khi các bạn đã kiểm tra xong thì các bạn sẽ tiến hành là click download để tải cái file video xuống. Và chúng ta có thể sử dụng video để đăng lên các cái kênh truyền thông, để xây kênh, để chạy quảng cáo. Và đây sẽ là một công cụ rất là tuyệt vời dành cho những bạn nào muốn xây kênh global, xây kênh toàn cầu hoặc là bán hàng xuyên biên giới. Đây sẽ là một công cụ rất là hay và nó dịch nó đúng như cái giọng nói của bạn luôn và đúng như cái biểu cảm của bạn luôn, thì sẽ giúp cho các bạn có thể là nói tiếng nước ngoài một cách nhìn rất là chuyên nghiệp các bạn nha. Và chúc các bạn có thể sử dụng thành công. Nếu thấy hay, hãy comment và follow kênh của mình để xem video mới nhất nha.